Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Pon Gaming. Hôm nay mình rất hào hứng vì mình và thằng bạn tên N sẽ cùng nhau làm một thử thách cực kỳ khó. Một thử thách mà chưa ai trên thế giới này dám làm. Đó chính là phá đảo Plants vs Zombies 2 mà không xài cây hay mặt trời. Trước khi bắt đầu thì mình phải nói rõ luật chơi. Thứ nhất, chúng ta phải làm thử thách này trên phiên bản mới nhất là 10.8.1. Tại sao mình lại nói điều này? Vì ở các phiên bản cũ, sau khi phá đảo xong thế giới Ancient Egypt thì các bạn sẽ được mở khóa tất cả thế giới. Lúc đó các bạn có quyền đi lại giữa các thế giới và lấy những cây mình muốn. Còn ở phiên bản mới nhất này, chúng ta chỉ có thể mở khóa một thế giới sau khi đánh bại thế giới trước. Và chúng ta cũng không có quyền lựa chọn thế giới nào để mở khóa, chúng ta buộc phải chơi theo trình tự mà game sắp đặt sẵn. Đây là một sự khác biệt rất lớn so với các phiên bản cũ, đôi khi bạn sẽ không có những cây mà bạn cần. Thứ hai, chúng ta chỉ được phép xài cây trong chế độ Adventure, nghĩa là mình sẽ không xài những cây mua bằng kim cương, bằng tiền hay các cây phải chơi sự kiện mới có được. Lý do là vì những cây này không phải ai cũng có và chúng quá mạnh đến mức mất cân bằng game. Thứ ba, chúng ta không được phép nâng cấp cây trừ đậu thường vì game bắt buộc chúng ta nâng cấp nó lên level 2 mới cho chơi tiếp. Thứ tư, chúng ta không được dùng boost. Boost nghĩa là khi đặt cây nào xuống thì cây đó tự động dùng plant food luôn. Thứ năm, chúng ta không được phép xài quyền trợ giúp hay mua plant food bằng vàng. Tóm lại là chúng ta chơi game như bình thường chứ không ăn gian. Thứ sáu, chúng ta sẽ bỏ qua các màn game cho sẵn cây và trồng về phòng thủ vì chúng không ảnh hưởng đến thử thách này. Với tiêu chí sản xuất mặt trời thì chúng ta buộc phải mang theo cây hệ mặt trời mới thắng được. Vì vậy ta cũng bỏ qua nó luôn. Ngoài ra chúng ta sẽ bỏ qua một số màn nữa. Khi nào gặp mình sẽ nói rõ điều đó hơn. Trong phần mô tả mình có để link đến một danh sách phát. Trong đây bạn sẽ tìm thấy video mình chơi tất cả thế giới. Mỗi video mình đều ghi chú cái mốc thời gian để các bạn tiện theo dõi. Hiện tại chỉ có 6 thế giới nhưng sớm thôi mình sẽ đăng đầy đủ lên đây. Mục đích là để làm bằng chứng vì đây là một thử thách rất khó và nếu mình chỉ nói suông thì ai mà tin được. Vậy thì liệu chúng ta có thể phá đảo PvZ2 mà không xài cây hệ mặt trời không? Chúng ta sẽ bắt đầu ngay bây giờ với map Ancient Egypt. Trong map này, ngoài cái màn chúng ta đã thống nhất bỏ qua thì mình sẽ bỏ qua thêm màn 2. Lý do là vì đây là màn hướng dẫn xài các quyền trợ giúp và nó không ảnh hưởng đến thử thách của chúng ta. Thật sự thì map Ancient Egypt này rất dễ, nó là thế giới đầu tiên mà, các bạn trông chờ gì chứ? Bạn có thể spam bắp cải tất cả các màn và vượt qua chúng dễ dàng. Nhưng có một số màn đáng lưu ý. Màn 15 bắt chúng ta bảo vệ 3 cây hoa mặt trời. Với những màn này mình sẽ không lấy mặt trời mà tụi nó đẻ ra. Màn 20 cũng vậy. Màn 21 thì game chọn sẵn cây cho chúng ta. Mình sẽ dùng bắp vì dưa hấu rất đắt. Khi nào gặp zombie pharaoh và zombie đội xô thì xài một quả mìn khoai tây là được. Đó là tất cả những gì mình có thể nói về map này. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến map tiếp theo. Trong Pirate Seas, ngoài cái màn chúng ta thống nhất bỏ qua thì mình sẽ bỏ qua thêm màn 12 vì đây là màn dùng dừa bắn chim. Màn 18 mình cũng bỏ qua vì game chọn sẵn cây cho chúng ta và trong đây không hề có cây hệ mặt trời. Sau khi mở khóa bắp thì bạn có thể trồng luân phiên giữa bắp cải và bắp. Mục đích là để game đã chán chứ thật sự thì spam bắp cải vẫn dư sức thắng rồi. Màn 10 là màn giới thiệu đại bác bắn zombie nhỏ. Cây tốt nhất để khắc chế con này chính là Bloomerang. Nếu bạn trồng Bloomerang ngay khi đại bác xuất hiện thì Bloomerang đủ sức giết đại bác trước khi nó phát nổ và bắn ra một đống zombie nhỏ. Màn 15 không cho phép zombie dẫm lên hoa. Chúng ta sẽ mang theo một cây quan trọng là bon choi. Khi xài plant food lên bon choi thì nó không khác nào một quả cherry bomb cả. Màn 16 có lẽ là màn khó chịu đầu tiên khi game bắt ta bảo vệ hai con spring bean này. Chúng ta sẽ trồng bắp cải để giết con zombie lăn cái thùng. Plant food tốt nhất là nên dùng lên spring bean vì nó sẽ hất tung tất cả zombie trên hai hàng này xuống nước. Lúc chơi mình quên mất điều đó nên toàn xài plant food lên bon choi. Màn 23 cũng bắt chúng ta không cho zombie dẫm lên hoa. Mình sẽ xài một chiến thuật cực kỳ hiệu quả mà không phải ai cũng biết. Mình sẽ đặt gai lên hoa, như vậy zombie sẽ đi qua nó và không thể dẫm lên hoa được. Mình sẽ trồng thêm rồng lửa, còn hàng dưới cùng thì trồng bắp cải và ốc chó là được. Màn 24 bắt chúng ta bảo vệ hai con spring bean này. Lúc đầu mình dùng Bloomerang nhưng lượng đam nó quá yếu. Mình quyết định chuyển sang xài đậu hai nòng. Với lượng đam của đậu hai nòng thì đại bác trước sau gì cũng phải chết. Các bạn nhớ xài plant food lên đậu hai nòng để nó diệt sạch cả hàng chứ đừng xài lên spring bean. Màn đáng chú ý đầu tiên trong Wild West là màn 11 vì bạn chỉ được xài 500 mặt trời. Chúng ta trồng hai con đậu hai nòng lên đường ray và trồng một con bắp cải ở đâu cũng được. Tại sao lại là bắp cải? Vì khi dùng plant food lên bắp cải ta có thể tiêu diệt hầu hết zombie trên màn hình. Màn 13 giới thiệu con bò. Mặc dù con bò này là một cỗ máy nhưng khi ăn chili bean nó vẫn xì hơi được. Ảo thật đấy. Màn 17 là màn không cho zombie dẫm lên hoa. Bí quyết là hãy xài plant food lên chili bean. Nó sẽ đẻ ra thêm 3 con nữa và có tác dụng câu giờ cực kỳ tốt. Màn 21 tiếp tục là màn bông hoa nhưng thậm chí chỉ được xài 1750 mặt trời. Ta trồng đậu hai đầu lên đường ray, còn lại trồng đậu thường hết. Nên nhớ đậu thường là cây duy nhất được nâng cấp lên level 2 nên nó mạnh hơn những cây khác. Màn 23 lại là màn bông hoa nhưng ta không được phép mất quá 2 cây. Chiến thuật là dùng cây điện và đậu thường. Dùng plant food lên cây điện sẽ giúp diệt được rất nhiều zombie. Wild West tuy có nhiều màn thử thách hơn nhưng nó vẫn không khó lắm. Ngay bây giờ hãy đến với map tiếp theo. Thằng bạn tên N của mình sẽ phụ trách map Frostbite Caves này. Trong Frostbite Caves thì rồng lửa sẽ là cây tỏa sáng. Ngày xưa rồng lửa vẫn có thể bị đóng băng, một điều khá vô lý, nhưng trong phiên bản này thì nó đã được sửa lại. Màn 6 có hai cây hoa mặt trời bị đóng băng, ta sẽ làm tan băng sau đó xúc nó đi. Tất nhiên ta không được lấy mặt trời nó đẻ ra hay mặt trời còn thừa sau khi xúc. Màn 9 giới thiệu chim Dodo,
Nó cực kỳ trâu và có thể bay qua cây của bạn. Giải pháp là dùng ốc chó cao. Ốc chó cao sẽ ngăn nó lại và có thể tăng rất nhiều đam. Màn 11 thì mình khuyên các bạn nên trồng lùi xuống sát mấy cắt cỏ. Chúng ta sẽ không đụng gì đến mấy khối băng chứa zombie này. Khi hết màn thì chúng sẽ tự động chết. Màn 13 thì các bạn trồng rồng lửa và đậu thường. Đậu thường sẽ cấu máu zombie từ xa và khi chúng đến gần thì rồng lửa sẽ giải quyết phần còn lại. Cái mệt mỏi nhất của màn 14 là có tận 8 cây hoa mặt trời bị đóng băng. Các bạn phải giải băng từng cái, sau đó xúc nó đi. Hãy cẩn thận vì chỉ cần vô tình nhặt một mặt trời thôi là bạn phải chơi lại từ đầu. Chúng ta sẽ trồng Bloomerang và ớt chuông ở hàng thứ 2 và 4. Zombie sẽ từ từ bị dồn vào hàng giữa. Ta chỉ cần dùng cái quạt thổi chúng về là được. Màn 15 thì ta phải bảo vệ 2 con ớt chuông. Cách đơn giản và hiệu quả nhất là trồng ốc chó cao ngay trước chúng. Màn 23 chúng ta phải bảo vệ 5 con chết quát. Chiến thuật vẫn như cũ. Để bảo vệ con gì thì ta trồng ốc chó cao trước con đó là được. Ngoài ra bạn có thể trồng đè lên chết quát để giúp nó mọc lại lá nên màn này không khó. Đây chính là màn khó nhất từ đầu video đến giờ. Thằng N thức cả đêm để chơi màn này. Nó thua chắc cũng phải 10 lần là ít. Cái khó là màn này sẽ có 3 zombie khổng lồ xuất hiện. Zombie khổng lồ ở map này sẽ ném ra 3 con zombie nhỏ và chúng sẽ ném thẳng vào mấy con Rotobaga cần bảo vệ này. Sau rất nhiều lần thất bại thì nó đã nghĩ ra chiến thuật sau. Đầu level để Rotobaga gánh. Khi thấy zombie đổi xô thì trồng mìn khoai tây. Dùng ớt chuông để gây đam từ xa thay vì rồng lửa. Rồng lửa tuy rẻ hơn nhưng tầm đánh quá ngắn và zombie quá trâu nên không xài nó được. Chỉ trồng ở 3 hàng giữa, zombie ở 2 hàng còn lại sẽ dồn vào đó. Chỉ có chim Dodo là bay qua cái mũi tên được. Tuy nhiên Rotobaga đủ khỏe để giết nó. Tranh thủ trồng mìn khoai tây càng nhiều càng tốt. Đặc biệt là hàng giữa vì khi đến lá cờ thứ 3 zombie khổng lồ sẽ xuất hiện ở đó. Khi gần đến lá cờ thứ 3 thì đặt trước củ hành ở hàng giữa. Mục đích là khi zombie khổng lồ xuất hiện thì sẽ bị làm choáng. Liên tục xài củ hành lên con zombie này để ớt chuông gây đam lên nó. Như vậy một con mìn khoai tây là đủ để làm phần còn lại. Ở lá cờ cuối cùng sẽ có 2 con khổng lồ ở hàng 3 và 5. Đặt đậu thường ở hàng 5 và dùng Blindfoot. Mục đích là ép nó quăng hết 3 con zombie nhỏ. Đặt chết quá ở hàng 4 để khi con khổng lồ lên đây sẽ bị hất tung về. Nếu bạn không ép con khổng lồ quăng hết zombie nhỏ thì khi lên hàng 4 nó sẽ quăng thẳng vào Rotobaga của bạn. Với zombie khổng lồ ở hàng 3 thì xài củ hành để câu giờ. Cuối cùng canh một quả cherry bomb thật đẹp là xong. Trong Lost City chúng ta sẽ bỏ qua màn 8 vì game chọn sẵn cây nhưng không có cây hệ mặt trời. Ngoài ra ta cũng bỏ qua màn 21 vì chỉ có 3 cây mà trong đó hết 2 cây là hệ mặt trời. Cây còn lại là Stalia, một cây không thể gây đam nên chắc chắn không thể chơi được. Lost City cho chúng ta một lợi thế vô cùng lớn, đó chính là các ô vàng. Khi đặt cây lên ô vàng thì nó có công dụng như một hoa mặt trời vậy. Các màn Lost City đều theo một công thức, chỉ cần một cột AKEE và một cột Red Stinger là xong. Bạn có thể áp dụng công thức này cho 90% các màn. 10% còn lại thì sao? Mình sẽ nói ngay bây giờ. Màn đáng nói đầu tiên là màn 14 khi game chọn sẵn 3 cây, trong đó có hoa mặt trời, nghĩa là chúng ta chỉ được chơi màn này với 2 cây. Nghe thì khó nhưng các bạn cứ đặt lava guava vào các ô vàng để nó để mặt trời là được. Tiếp theo là màn 25 khi game chọn sẵn cây cho bạn. Nhanh chóng trồng Iceberg Lettuce và Stalia lên 4 ô vàng này để chúng để mặt trời. Ưu tiên trồng dưa hấu khi có thể và chỉ trồng đậu ba nòng khi gặp zombie cầm dù. Màn 31 cũng là màn game chọn sẵn cây. Chúng ta trồng AKEE ở cột cuối cùng và sầu riêng ở cột gồm các ô vàng này. Mục đích là không cho con zombie nhỏ đeo ba lô chạm vào đây. Vì khi nó chạm vào sẽ dựng thành cái lều và cái lều sẽ cho ra rất nhiều zombie. Khi gặp zombie cầm dù thì trồng Magnifying Grass và bắn một cái. Như vậy sẽ tốn 100 mặt trời để giết một con zombie cầm dù. Ở đây mình quên luôn vụ đó nhưng vì còn mấy cắt cỏ nên vẫn thắng. Đó là tất cả những màn đáng lưu ý ở Lost City. Tiếp theo ta sẽ qua tới trong Far Future chúng ta sẽ bỏ qua các màn 4, 19 và 24 vì đây là các màn Sun Bombs và game tự động cấm các cây hệ mặt trời. Đây là thời điểm phù hợp để chúng ta quay lại xài Bloomerang. Có một lựa chọn khác có khi còn tốt hơn mà lúc chơi mình không nghĩ tới là AKEE. Nhưng chuyện đó không quan trọng. Bí kíp của Far Future là hãy tận dụng cái ô sức mạnh. Khi xài Blindfoot lên cây ở ô nào thì cây ở ô cùng màu cũng có Blindfoot luôn. Đố các bạn biết cây nào tốt nhất khi trồng lên ô sức mạnh này. Nếu bạn đoán được thì chúc mừng, đó chính là mìn khoai tây. Chỉ với một Blindfoot chúng ta có thể để ra thêm 4 hoặc 6 con mìn khoai tây khác, quá khỏe. Màn 15 bắt chúng ta bảo vệ 3 con Citron. Cách tốt nhất là xài Blindfoot lên Infinite để tạo một cái khiên. Chỗ này các bạn nên đặt Iceberg Lettuce thay vì Stalia vì hiệu ứng đóng băng toàn màn hình của Iceberg Lettuce cực kỳ khỏe. Màn 17 là một màn khó nhằn khác khi game chọn sẵn cây cho chúng ta nhưng chỉ có Magnifying Grass là có thể tấn công. Nhưng để xài Magnifying Grass thì ta lại cần mặt trời. Mà ta có được xài cây hệ mặt trời đâu. Bí quyết của màn này là chỉ trồng 5 con Grass và đừng trồng Infinite. Bạn phải tiết kiệm lượng mặt trời để dùng lên Grass. Thời điểm khó khăn nhất là lúc con đội xô này đến. Nhưng 2 cái Blindfoot là vừa đủ để giết nó. Chỉ cần bạn giữ lại đủ 5 mấy cắt cỏ cho đời sống cuối cùng là được. Chỉ có màn 17 là thật sự khó trong Far Future. Những màn còn lại mình nghĩ ai cũng có thể tự xoay sở được. Đó là 6 thế giới đầu tiên mà mình đã phá đảo mà không xài cây hệ mặt trời. Chỉ có Frostbite Caves màn 27 và Far Future màn 17 là hơi khó một tí. Còn lại thì mình nghĩ ai cũng thắng được.
Nhưng nếu bạn nghĩ thử thách này dễ đến vậy thì... Dark Ages chính là thử thách thật sự của chúng ta. Liệu ta có thể đánh bại map ban đêm mà không xài cây hệ mặt trời? Câu trả lời sẽ có trong phần sau. Nếu các bạn thích video này thì hãy ủng hộ mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.